Nhà thơ Huy Cận từng viết: tình xứ Nghệ không mau nhưng bén rồi sâu lắng, thì làn ví dặm quê hương cũng thế. Cái chung nhất của dân ca xứ Nghệ là sự chân thành, bộc bạch, cởi mở như chính đức tính con người nơi đây. Yêu thật bụng, thương thật lòng, một trong những hình thức văn hóa giao tiếp của người Việt trong dân gian độc đáo, ý nhị và sâu sắc nhất. Có lẽ phải kể đến câu hát giao duyên đã từng gắn kết tre duyên cho bao lứa đôi. Bài hát ghẹo, một làn điệu dân ca nằm trong thể loại này, có thể xem là một hiện tượng nghệ thuật, một sản phẩm tinh thần độc đáo của miền quê xứ Nghệ. Qua những câu hát giao duyên, lời tỏ tình được thể hiện đầy ý nhị, tinh tế mà cũng không kém phần tha thiết. Nghe đồn rằng đây có chim uy đêm thường hay hót, đêm đêm hay hót lại bỏ đi mùa khó tìm, vội vàng ăn nửa trái chim uổng lưng bạn được đi tìm người hạt hay bên đây đang trống trải mong gặp gãi thuyền quyên, muốn chúng hồi chúng thuyền chúng lo than bếp lửa để thân bên ở đời khổ. Chào chị. Rí mà gì? Rửa thì chào ó. Lại ó nữa chứ. Chào chị không được mà chào ó cùng nọ sóng. Rửa thì anh chào em. Em á thì được. Chứ nhà anh nhờ tần xóm đau, có hang chuối thẳng mà có câu xe duyên. Tên trang chính thức là chi để cho em mơ biết, rồi gặp khi em trao bần rắn đắn à? Chứ vội vàng anh muốn hỏi thăm trăng kia đã đến hôm rằm hay chưa? Trăng đã 14 chưa rằm là 14 chưa rằm là dấu xanh đang đợi con tầm kéo tớ à, mà răng anh lại đặt tên là đần. Chứ tên của tôi là Bần chứ không phải là Đần, làm ăn thật chuyên cân má sướng chẳng đến phân, xin em chớ ngại ngần trao anh chút tinh thần điều anh đang rất cần, vân vân và vân vân. Đến đây em hỏi anh Bần, chim chi một nở cành bay cung nước ngơ non, chứ tướng phùng nhắn với tướng trí thuyền buông một nở cành mà bay đi khắp mơ trời. Chứ đến đấy Bần đố một lời, mặt trời ở đó còn trốt trời thì ở mô. Bần ơi, Bần về kéo đất mà đất ơi thì ra đây em chị trốt trời Bần coi. Ở mô. Nhưng mà Bần này ra dễ ngập đầu ơi hỡi Bần ơi, ra dễ mới ngập đầu. Này khéo trượt chân vì sức mệt thầy. gì? Đó là duyên phận đàn bà nàng. Duyên phận đàn bà nàng răng. Duyên phận đàn bà ơi hỡi nàng ơi, cái số đàn bà tham gì là gì, cái sắc là tham chi nọt là ô cầm, cứ trướng lên đập xuống cả nó đấm cho dư. Người bần thì nhỏ mà lời bần thì lầy húng, vì như đôi đùa mà khuấy ở trong búng con thần lằn á. Ây, này em ơi, đừng chê anh nhỏ mà sầu, con ong kia bằng mấy mà đút bầu bầu cùng thun đôi nhá. Bần nghèo nhưng chẳng phải hèn, có thương nhau thì nói chở phấn vân bần buồn. Anh Bần ơi, em có câu này em đổ anh Bần, anh Bần nghe cho rõ nha. Bần đang nghe đây. Một trong thử dấu dấu chi không ai khóc, khó quá à. 100 thứ dầu là dầu xóa không ai thắp, 100 thứ bắp bắp chi không ai ra, 100 thứ bắp là lắp bắp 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 lắp bắp là lắp bắp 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 à, bắp chuối không ai rang, 100 thứ than than chi không ai quạt, là than thân không ai quạt, 100 thứ bạc bạc chi bạc nọ ai mua, 100 thứ bạc bạc tình bạn nọ ai mua, mà trai nam nhi đổi nhớ đằng thì gái vốn mua tình rắn theo anh về chứ tình rắn nữa. Ấy chưa theo về được, em còn có một câu cuối cùng nữa, lần này anh Bần mà đổi được á là em theo anh Bần về luôn. Nhớ nhá, Bần đang nghe đây. Anh Bần nghe này. Trao trang một nằm ngô ra, giữ đục nơi mô cho mọc, đi thiệp xin ra hầu cha ráng này em. Ngô ráng rồi mà đúc cho mọc. Đúc cho mọc. Ngô ráng rồi thì bỏ vào trong mồm mà nhái lộp độp, chứ mình ráng mà mọc được, thật là vô lý. Anh Bần mà không đổi được á là em chào anh Bần, em về luôn đây này. Ê, này, khoan em ơi, chớ vội mà bực mình, chứ vì em đẹp rồi mày em xinh anh dồn hết rồi mày thân kính em thân hôn rồi mày thân tình dơ mong em rồi mày bình tình anh ban dài rồi mày phần mình. Nếu anh ba rồi mày là ngờ tính thì tang tình là anh đang ba lủng tùng, tang tình là anh đang ba lủng tùng lung tung chỉ mà lủng tùng mai rồi anh Bân. Em này, có phải là trao cho Bần một nắm ngô rang, một nắm ngô rang nơi mô, mà đúc nơi mô cho mọc. Đúc cho mọc thì theo Bần về luôn, có đúng không? Theo Bần về luôn. Rửa thì nơi mô mà nắng không khô, mưa không ướt nơ được, thì đưa anh đúc vô hạnh mọc liền, chứ có chí nó bố. Ai ơi, Bần ơi, ai em ơi.